Cho lên cân đi. Cái này có kẻ bánh không tháo được thì mua voi nhé, cái này mua voi nhé. Đây này, lấy cái này. 20 cân chị ạ. 20 cân. Cân luôn cái bao kia. 4 cân. 4 cân. 4 cân. 120.000. 120.000. Cái này nữa. Cái này 100.000 nữa nhá. 220. Bánh mì Hoàng Minh xin kính chào quý khách. Chúng tôi chuyên bán bánh mì các loại, được chế biến trong phương thức đặc biệt, đặc biệt thơm ngon, mùi vị hấp dẫn. Duy nhất chỉ có tại bánh mì Hoàng Minh. Riêng bánh mì Hoàng Minh xin kính chào quý khách. Chúng tôi chuyên bán bánh mì các loại, được chế biến trong phương thức đặc biệt, Mai còn tiếp tục.